này làm in qua nhà không được, không thấy gì này. Thế hay là lại vì cái làm thảo nó rất cái làm thảo không tác hợp với nó bỏ nó chối đi, nó là nó không hề không tác hợp với nó, cứ đi những con thầm nó rất nó làm nó lừa mình. Chắc chắn là vì lý do con hồng rồi, con hồng thì cho nên là lúc quân cứ làm thảo nên là nó bỏ nó đi, lừa mình, nó bỏ nó chạy đi mất rồi. Mong sao nó lại ra, nó quay lại, nó nghĩ lại những làm thảo nó ra, mình còn lấy lại số tiền không chết. Hay rồi. Thế này mình lại phải đi kiểm tra hay không mấy chục triệu nữa. Lần đầu là triệu đủ nó bảo nó đến đây rồi, nó cho quân đến đây rồi thì xem là còn mấy chục triệu để thu lãi giả hết đặt cho nó không rồi nó cho quân tịch thu tài sản mà mình chết. Nhẽ gọi là cái nhà kiểm tra hay nó còn là mấy chục triệu mà chủ kiểm tra. Ở nhà ở còn 50 triệu này, cái này trả ra hết rồi còn đi là tiêu cái này, đấy cái này tôi đã cắt để nó không tính nó sang rồi, đưa nó sang rồi, tính sao tính gọi tiền nó đến này, xong rồi nói khéo nó lại, nó khéo nó lại, ăn đưa thẳng để nó 50 triệu. Cái này cả nhà đã cửa còn nó 50 triệu này đầu tư vào 150 này, tỷ 1 tỷ 2 nào lại cái này nó tuần nó rồi, cái này không làm ăn gì nữa rồi, cái này còn nó 50 triệu này thôi, 20 tạm nó vậy mới nó có nghe. Cái này chống cự làm sao được đến mấy tháng nữa. Ai mà là nó lật ra thì con này đáp đi này, mong sao con này đáp đi, con này ngay con nó thấy nắm ruột con này ngay đáp đi, đáp kết đến nơi đâu thế này không sống rồi. Cổng mở đây chắc là bà về rồi đấy. Bà đi đâu mà tụi con sang từ sáng giờ không gặp ở nhà mà ở sang lần thứ 2 với là bà ở nhà. Cái này là ngày đấy làm gì, cái ngoài này làm gì, còn cái con kia nữa ta bảo không là có gì ở đây đâu, món hôm nay đây ta liên hết ở ngoài đây. Thế mẹ biết tin gì chưa? Biết gì, tin tức gì, nó mày đi đi, mày làm gì, mày đã bỏ tao mày đi rồi mà còn mày làm gì, con kia mày đi đi mày làm gì đâu phát hiện ngay người ta làm gì, tao đã đuổi mày đi rồi mày bắt còn mày đây đi đi đâu phải ngứa bắt tao, làm đi quan tâm đến tao à? Vợ chồng con lo cho bà con đi về đấy. Bây giờ em Tuấn ấy, nó vừa có thông
thông tin nhớ lại con Tuyền nó làm tài chính ấy, chuyên lừa đảo, cắm sổ đỏ rồi cho vay nặng lãi. Suốt giờ sáng giờ nóng rồi con tìm bà cũng biết cái sổ đỏ nhà mình, bà cứ đi lại với nó là có cầm cố cái sổ đỏ nhà mình chưa? Cái đất này là đất của tổ tiên, bà đừng mang đi cắm rồi nó lừa đảo nó mất cái này, bà không có mặt mũi nào nhìn tổ tiên đâu, mà vợ chồng con không cả thứ đâu. Tổ tiên hay đất, sổ đất là của tao đấy, không liên quan gì đến mày. Là cái con kia mày nó con lai nó đi chưa đủ qua, vẫn sửa đủ nhưng mà nó còn cúi ra này đấy thì rồi cái tổ mấy thì đất khác không có đâu, còn lâu nữa. Chính vì mày đấy, vì mày cho nên là cái gia đình này rộng hết cả rồi, làm năm hết cả nào áo thì làm rối tung nhớ nổi lên, có còn lúc nào yên thân. Ý này nó mày với con anh này Chỉ vì bà nữa, bà làm cái gia đình nhà mình mới rối tung như thế này. Gia đình nhà mình đang hạnh phúc như thế mà bà xảy ra cái một tí chuyện rồi bà gán ghép con rồi đuổi vợ con, làm cái gia đình này lộn xộn hết cả lên. Thế bà biết tin gì chưa? tao chả biết cái gì nữa. Con Tuyền nó bỏ trốn rồi đấy. Trốn lên trời không may không mẹ không nào chết đuối, không trốn được phát đâu. Đấy, vợ chồng con sang đây tìm bà mà không thấy bà nhà, lo bà bên nhà Tuyền, nên chúng con sang đấy thì thấy nhà là cho thuê nhà rồi, gọi cái số điện thoại người ta bảo là cái Tuyền nó thanh lý hợp đồng rồi, giờ nó đi Mỹ rồi, bây giờ bà mà đầu tư cả sổ mà tiền ở đấy thì bây giờ trắng tay rồi, không còn cái gì để mình lấy lại được đâu. Trắng tay này tao phát có biện pháp, tao phát đưa ra pháp luật, chúng mày không phải đâu ai tao cái việc đấy. Còn thì chúng mày đừng có giả vờ giả biệt này đây phải nói tay tao mà nói tao cũng không được đâu. Bà bảo đưa ra pháp luật bây giờ phải có chứng cứ, phải có bằng chứng, đầu tư tiền phải có giấy tờ ký kết, người cho vay, người nhận tiền, giấy tờ thì mình biết là pháp luật mới xử lý được. Bà không có giấy tờ gì, đến pháp luật đến công an cũng chẳng xử lý được cho bà đâu, coi như mất trắng hết. Mà giờ nó đi nước ngoài rồi thì làm thế nào mà tìm được nó? Đi nước ngoài có lệnh truy nã. Truy nã bây giờ bằng chứng bà không có. Bây giờ có bằng chứng thì bà không có, thì bây giờ khiếu kiện kiểu gì? Tao biết đâu lên thì đâu quá còn lấy đấy. Thế thì con chịu mẹ rồi, chịu bà làm ăn chắc là bà cũng đầu tư tiền cho nó rồi gì. Tiền đâu là của tao, nó tiêu gì thế nào nó tay tao, không liên quan gì đến mày. Rồi thế bà bảo tiền của bà thì bà đầu tư vào ấy, thế còn cái sổ đỏ, sổ gia đình này nhà mình đâu? Bà mang đây con xem nào. Sổ sách của tao, không liên quan còn theo con này là từ cái đó chuyển sổ sách với tao cả. Không có là sổ chuyện đó là miếng mẹ đi hết thì nào nữa. Bà phải đưa cái sổ đỏ đấy để con xem, thì con mới yên tâm được. Chứ không thì đưa cho Tuyền giờ nó bỏ trốn rồi đấy. Mày nó cứ ở cái con này không có chuyển sổ sách với tao một cái sổ của tao, cái gì của tao ấy. Đừng có mơ, đâu à, không có đâu. Chắc tiền nong cái sổ sách này bà mang đưa hết cho cái Tuyền rồi gì, nó bỏ trốn rồi đấy. Mày mua năm rượu, nó trốn đâu là nhà ấy. Nhà sang giờ nó đóng cửa, nhà nó cho thuê rồi, mà làm gì có nhà nữa. Nói chúng mày buốt mẹ mày đi, đừng có mày đấy mà chủ nhắm sao, đừng có mẹ đấy mà nói sao. Tao không có là tao không có gì để cho chúng mày đâu, chúng mày đi em nhau với đâu em. Thôi đi quan mắt đi. Có một tí tiền của rồi sổ đỏ giờ mang đi cắm cho nó, rồi sau này mất trắng hết thì lại bà lúc đấy mới trắng mắt ra. Nói vợ con đã cảnh báo cho bà rồi, bà không nghe. Đấy, báo đài rồi trên mạng rồi toa loa truyền thanh của thôn thông báo suốt là cảnh giác những vụ lừa đảo tiền rồi cắm sổ đỏ nọ kia, mà bà vẫn không tỉnh ngộ được, không nghe thôn nó gọi suốt ngày đấy. Bây giờ lúc mất hết rồi thì lúc đấy bà mới trắng mắt ra. Chúng mày về đây không giúp tao cái nhà gì hết, chúng mày bước đi ấy, đi ấy, không nào nói với chúng mày nữa, tao thế nào mà phải tao rồi, tao làm thì tao tự mà tao tự nó lấy, tao không nhờ thôi như mày nữa, không bước đi ấy.
bây giờ năm nay mà có cái gì xảy ra lúc đấy bà trách bọn con. Thôi mày nói đi đi uống đi nó có ra tao không nhà nó lại con mày là không có mày nữa, tao không nhập nhò mày này nào, con đi đâu đi đắt nhau đi Đấy là mẹ nói nhá, chính mồm mẹ nói nhá, mẹ không cần vợ chồng con nữa nhá, thì đừng bao giờ đừng bao giờ vậy giờ vợ chồng con nữa, mà sau này có việc gì xảy ra mẹ đừng có hối hận nữa. Tao không hối hận, tao giờ tao thôi không có con này là không có mày. Từ giờ mẹ đừng có sang quấy rối hạnh phúc của vợ chồng con nữa. Vợ chồng mình về. Thôi cút đi lại đi, ngứa mắt tao, đi lại đi. Sau này mẹ đừng có hối hận nhá. Mình con gái người này, mình cái thằng đầu đất này không biết cái gì nghe ấy, con lạnh này nó cổ ra, nhà cửa tao nát hết cả rồi. Đi lại đi. Em ơi, mình đi. Chắc mình mẹ cũng mất trắng hết rồi. Con đã cảnh báo mẹ rồi nhá. Sau này đừng có trách vợ chồng con nhá. Mình biến hai người với nhau đi. Vậy để làm cổ ra lên nào. Nào hết ra nào mà áp. Đúng là khổ mà. Cái con từ này cái con Tâm nó về đây nó làm mình nhất hết đầu áp cái này. Khổ này. Giá nó tích sự gì. Vô tác dụng thế mấy con thằng đầu đất nó cứ tắm đầu rồi đấy. Chào bác. Làm đi cho chấm gì rồi. Làm nhà chấm khi làm Sorry bà. Con đệ của anh Hổ đến lấy tiền lãi. Lãi bây giờ tôi chưa tu Tết rồi tôi bảo sáng mai nhưng mà. Để sáng mai bà thì lúc không được đâu. Bà bố trí tiền lãi cho con nhanh. Khẩn trương. Thế là bao nhiêu ấy nhỉ? Bao nhiêu thì bà ký hợp đồng với anh Hổ thì bà biết chứ. 22 củ. Nhanh, vào lấy tiền đi. Ôi, bán đồng rồi này. Sao vang đầu, tiền rất nhiều bắt đầu bà cười. Hai thằng để đến mai cái là nhé, nuôi lại đến mai cái là sáng mai nhé. Mày thế nào thì mai thì bên trăm là chịu không? Hả? Bán đồng quá là nuôi lại cái là đến mai không được. Không được. Thế mai trăm mai nữa. Thế thì hai thằng ngồi lên uống nước để bà xem mở xem có quần nào. Nhanh lên con công việc đi thì lấy chỗ khác nữa đây. Cháu nuôi lại cho bà đến sáng mai nó phải được bà lãi lại chưa rồi bây giờ lại. Mai thì ai nuôi một con đang bao tiền nợ chỗ khác đang phải lo thì bà. Bao tiền này lúc nào cũng giả nghèo giả khổ. Nghèo thật chứ không phải là lẻ. Đây thì lãi ra đâu rồi cháu nhỉ? 22 triệu anh Hổ thế. Đấy tiền cả quyển kia kêu một tiền Này chỗ này bao nhiêu đấy? 2 củ 20 20 à? Anh đếm đi. Đấy tiền nhiều kia mà không bảo. Nào, Thế là 22 triệu nữa thôi cháu cầm tặng cho con đây để cho bà tiêm Tết mà là đòi mãi là chưa đòi là bây giờ. Thôi đủ rồi. Đấy làm ăn uy tín thế gì đấy bà. Thế là được lần sau đóng đúng hạn không sao cả. Nhưng mà bà làm mãi nó chậm trễ quá, lâu quá, khách làm lâu quá nên là bà chưa ý định của bà là chuyện đấy là để sao tối nay thế nào mai sáng mai là đi lắm. Tối đi ra để bọn con lên tối. Không bà Con đòi thì tiền lãi về bọn con mất hết lương. thế hôm nay đảo với Hổ là sau cho bà thư cho bà tí nhá, chậm mấy ngày được. Chậm mấy ngày bà nản. Là nói chuyện với Hổ thế đâu bà Bọn con chậm đấy lương bọn con thế là cũng không có. lúc lão hoàn cảnh mà lương Thì bà tìm được quyển thế này để hoàn cảnh gì đấy. vẫn hoàn cảnh đấy. Bà đấy cắm sổ tỷ mốt hả?
tỷ mốt thì đấm tiền thì bà tiêu thì hết. Đâu làm gì đã là tỷ mốt, có 1 tỷ thôi. Dạ tỷ mốt. Tổng là tỷ mốt, trên giấy tờ tỷ mốt. Cu cầm tiền em. Ok anh. Đủ đấy. Ôi trời ơi. Mà theo mà tỷ năm biết đâu chỉ có 1 tỷ thôi. Thật lại nhầm, thế bà ký bà không ấy à? Bà không xem biên bản ký hợp đồng vay nợ. Cháu quên không xem lại, cháu tỷ nhầm hết rồi nên đâu có 1 tỷ thôi. Sẽ lại 1 tỷ mốt bạn nhá. Thế nhưng mà ngài cứ nói chuyện, cháu cứ nói chuyện đi hổ là sáng sau thì nuôi lại cho bà mấy hôm, chân sư cho bà lại mấy hôm nhé. Vâng, đấy là việc của bà, con làm công việc của con nhá. Rồi thì là nhỏ các cháu nếu các cháu bảo thế thôi anh ra phải chịu. Rồi bà tưởng đóng lãi một tháng đóng lãi rồi mới được nửa tháng đã thu lãi này rồi. Ồ, thế bà đây bà biết chữ này. Ủa như thế chả biết chữ là không biết chữ ta ký sao ạ? Thế biết chữ ký cái bừa đấy. Trên hợp đồng là 2 tuần đóng lần. Đấy, chả phải đóng giờ thì bà đây bảo là tháng đóng lần. Thế mới đầu cứ bảo là làm 1 tháng có 5 lần, thế giờ quá lại. Tháng đóng lần con ăn là xoan này. Bà đùa. Thấy không? Đây. Hai cháu ngồi nó ăn thế. Lần sau thì hãy cứ làm về, cứ nói chuyện với hổ là cứ dạy cứ cho bà nó không nhé. Để ai? Chưa đâu. Ngày ấy bà đóng lãi uy tín đấy. Mà thôi, để về nói chuyện anh Hổ, nếu mà ok thì anh sẽ gọi lại các bà nhé. Còn không cứ thế đến ngày là lấy tiền đấy. Ngày thế. Bọn cháu thì là người làm, bọn cháu là người làm công ấy, có phải là đi làm chủ đâu mà. Giờ không là tiền là không có lương. Đấy khổ đấy bà. Về đại ca ơi. Thế nhá. Các cháu này nhớ nhận hổ một ma mới đến nhá. Ok bà. Lần sau cứ uy tín cái này là ok rồi nhá. Mấy chỗ nữa. Mấy thằng thanh lắm rồi. Anh nói là cực la các bạn. Cái nội quân này không cẩn thận này giết đi chơi. Còn này lại ăn xanh nó đỏ lại lát lắm. Lúc nào cột này nắm lên chuyện khổ này. Nào thì rồi nãy ông nội nói ấy thì trốn mất. Thế mà bây giờ thì lại cái nắm con cái lại về đây tranh trước thủ để rồi làm thì mọi người nãy à nên đâu hết ai đâu không biết, không có đầu óc nào mà suy nghĩ là thà lúc mà không yên thân là này khổ này thế ra để nắm chuyện thật. Là nó không thể bỏ mình ở đâu, không tin là nó bỏ mình ra, vì là nó tốt như thế, nó chăm sóc mình như thế, sao nó lần nào nó bỏ mình chứ mà nó không bỏ đâu, không dám bỏ, nó đã làm với mình thôi. Gọi như thế nào? Chưa chắc con này đã đi đâu, nó vẫn ở Việt Nam thôi nhưng mà từ hôm qua là tiền điện thoại nói ấy đã tầm con lượng. Không chắc là nó đã đi đâu, nó đi ở đâu. Có chuông rồi. Có chuông rồi. Thế ơi, trời ơi, hẹn con đi đâu một lúc
Ở nhà đây cho bác nóng nguồn nhá. Bác nóng nguồn nhá, bác ngon qua nhá. Bác chào con nhá. Mày quá lên thế này, nó đi du lịch này. Không biết là cứ bảo là nó bỏ đi, nó trốn đi nước ngoài, nói là nó đi du lịch. Mày quá đấy, hôm nào nó về là cháu mình lại gặp nhau. Thế là lại trò lại được rút được tiền, được tiền lãi, được gốc. Cả gốc lẫn lãi phải rút hết. Mình nghe này, vẫn cái khai ở huyện nào đấy. Thế mà cái ông cháu ông cho ấy ông lại bảo là nó khai cái tiền nó thanh lý rồi, là thanh lý cho con nhà rồi. Thôi đây hay là chờ nó mấy nữa nó về nên làm. Nó bảo mấy nữa nó về. 3 mặt một giờ thì ăn làm. Cho mình chỉ còn cái hy vọng đấy cho về thì là phần nhất là nó không về thì làm mình vẫn tốt với nó mình rất tốt với nó phát tốt với mình. Rồi còn một cái hy vọng đấy là cuối cùng thôi chắc chắn là nó về thôi, nó về là phần nhất là nó trốn là mình chịu có làm nào. Đấy, vợ chồng mình lo lắng này, sang này xem bà như thế nào mà sang đấy bà mắng mà chửi bà đuổi đây đẩy ấy. Mà anh không nghĩ khi cái sổ đỏ khi mẹ mang cắm rồi nên thì bà mới chối như thế. Nhiều lúc nghĩ bà mẹ mình nó đối xử vợ chồng mình như người ngoài. Vào mở cửa vợ chồng mình xem về nhà quét dọn nhà cửa nấu cơm. Vào mở cửa nấu cơm, vợ chồng mình ăn cơm sớm nghỉ ngơi, đi xong sóc cả buổi trưa này thì chưa đến giờ. Mai anh lên cơ quan này, báo cáo cấp trên phương hướng xử lý cái vụ tài chính như thế này ảnh hưởng đến nhiều gia đình, trong đó có gia đình nhà mình. Thật là rất là nguy hiểm. Cả ngày về cũng mệt. Đây, hôm nay bà đi thu mua gì đấy? Em đi vào bưởi kỳ đà ở làng bên. Em vào bưởi đấy to lắm, em đi vặt mình có được không? Cậu đi. Thế thì em phải cẩn thận đấy nhé. Vì bưởi nếu mà không có vặt thì anh bây giờ hôm nay cơ quan anh được nghỉ, anh đỡ rồi. Nhưng hôm nay cơ quan được nghỉ, anh lên làm nốt cái báo cáo để gửi cho sếp để sếp duyệt để đưa cái vụ án mà hôm trước ấy, anh trấn áp tội phạm buôn ma túy đấy, họ chống cự nên là nó làm anh đau mắt, đi khám thì hôm nay đỡ rồi. Nhưng mà một mình em đi thế thì anh lo lắm. Hay là đợi anh về thì cùng đi. Hôm nay anh chỉ lên làm báo cáo thôi, xong là anh về ngay mà.
nghỉ cũng để sớm là đưa vụ án để ra xét xử, để bây giờ nó tội phạm giờ nó lộng hành quấy nhiễu nhiều lắm. Anh cứ đi làm đi, em sẽ lựa sức khỏe của mình, anh cứ yên tâm. Thế thì em chịu khó nhé. Rồi hai vợ chồng mình cố gắng. Em đi làm, anh cũng đi làm, lương của anh và vợ chồng mình sẽ dành dụm để mua đất này và sửa nhà này, vợ chồng mình ở bên này cho thoải mái. Thôi anh đi làm nhé. Thì vợ ở nhà thì đi chợ xong rồi có gì nhắn tin cho anh nhé. Anh đi không lên đấy, thủ trưởng lại chờ. Vợ ơi, em cũng đi luôn à? Thế em đi cẩn thận nhé. Vợ đi có gần đấy không thì hay anh chở em đấy. Em đi gần đây. Thế vậy em đi tắt qua đây qua cái lối đồng ấy thì tôi gần thì anh đi làm luôn nhé. Thì anh đi anh về sớm.
Rau đây chị em ơi, 10.300 củ rau này chị em ơi, 10.300 củ rau này, con qua này, đây, tốt thế, 15.000, mình dầu ra này, dầu quay đây không có đỏ là không có đỏ, một cái này 12 cái bánh dày, thế nhưng mà bác ở đây trong cô gửi tiền nó
rồi à? Nó đang chuẩn bị nấu cơm à? Rồi hôm nay bán bưởi có dễ không? Bán xong về sớm mà. Cà chua em vừa vào à? Đây, hôm nay vào mua thịt về nấu à? Đây, cà chua đẹp này, cà chua nhà mình chín đẹp thế. Mắt anh cũng đỡ rồi. Hôm nay lên cơ quan thủ trưởng cũng hỏi thăm và động viên anh, bảo anh đi lên Hà Nội khám, nhưng anh mắt cũng đỡ rồi, là không phải đi khám. Chắc nghỉ 1-2 hôm là khỏi. Để anh đang để vào bếp nhé. Rồi để anh phụ em nấu cơm nhé. Anh thấy gì không? Rồi, hôm nay bán bưởi có dễ không em? Bưởi to đấy, ai mua cũng thích nhỉ. Bưởi thời đẹp. Nay cả cơ quan anh nghỉ, cũng có mỗi anh và thủ trưởng lên để anh gửi nốt cái báo cáo, xong anh lại về. Hôm nay không biết anh Thái này có công việc thì bảo đi chợ mua đồ. Hôm nay ở chợ em gặp anh Thái cũng đi chợ. Hôm qua thấy anh Thái bảo nhà có công việc ở đi, hôm nay đi chợ mua ít đồ. Thế anh Thái mua bòng cho em à? Anh mua 2 quả thôi. Đây, ở bên này không gian là thư thái vậy, nghe chim hót suốt ngày, cũng cảm giác thấy mình bình yên. Hai vợ chồng mình bảo bác em để lại đất bên này, hai vợ chồng mình mua đất này, mình không về bên kia nữa. Mẹ ở bên đấy thì đất đấy để mẹ ở bên đấy cũng được, vợ chồng mình ở bên này. Thì hai vợ chồng mình em cứ đi chợ thì anh đi làm dành dụm ít tiền, xong mình trả tiền đất cho bác, và còn đâu mình làm nhà, mình sửa lại căn nhà này, và sau mình cứ ở đây cũng được em ạ. Em vẫn lo cho mẹ. Thì em cũng biết đấy, người vợ chồng mình cũng sang khuyên bà rồi, cũng lo cho mẹ. Sang này đấy bảo Tuyền nó bỏ trốn rồi, nhưng mẹ vẫn không tin. Mẹ vẫn đánh là đuổi vợ chồng mình đi thế. Thì thôi cứ để mẹ sống ở bên đấy cũng được. Thì tìm thoảng nếu mà có cái gì thì vợ chồng mình về qua đấy cũng được. Rồi vợ chồng mình cứ ở bên này cho ít tĩnh, mà không gian đây cũng thoải mái. Vậy hôm nay anh lên thủ trưởng cũng nói cái vụ của cái Tuyền ấy, bây giờ nó bỏ trốn đến nước ngoài rồi, mà vụ đấy này, của cái Tuyền này rất nhiều người bị mắc vào cái bẫy của cái Tuyền. Đầu tư tài chính bây giờ không có hóa đơn chứng từ gì cả, rất khó để điều tra, để truy tội cho cái Tuyền. Mà mẹ mình thì không biết có dính dáng gì nhiều không, mà sang thì mẹ lại không nói với vợ chồng mình. Thì nếu mà dính dáng đến cả sổ rồi tiền bạc rồi coi như là mình mất trắng hết ạ. Nó không biết có thông báo mà nó trốn đi, mà đội mấy anh em theo dõi bất ngờ không biết được nó trốn đi trong đêm, nên là không biết được để bắt giữ. Khi ra đến sân bay thì nó bay mất rồi, nó đi sang nước ngoài mất rồi.
công an giờ cũng phát lệnh truy nã quốc tế rồi, thì hy vọng Tuyền này sẽ sớm bị bắt và đưa về Việt Nam để xét xử, thì sẽ có thể mình tìm được ra manh mối của mẹ mà cho vay, thì mình có thể lấy lại được. Các anh cố gắng tìm ra Tuyền. Đấy, bây giờ chỉ hy vọng là cơ quan công an an ninh quốc tế sẽ sớm bắt được Tuyền và áp giải về Việt Nam để xét xử. Và cái vụ mà hôm nọ anh và các anh em bắt mấy đồng phạm buôn ma túy, họ chống cự mà đánh anh này, thì cũng đoàn này cũng đưa ra xét xử luôn. Hy vọng là sớm trả lại bình yên cho nhân dân. Để bây giờ tội phạm lộng hành nhiều lắm, gần Tết rồi, buôn lậu rồi buôn ma túy, các anh em giờ phải đi tuần tra nhiều. Đôi khi đợt tới anh cũng phải đi tuần tra nhiều em ở nhà cố gắng.